Ambapali, người kỹ nữ có hạnh bố thí. Một nhân vật thường xuất hiện trong thời kỳ đầu tiên của các tôn giáo là nhân vật những cô kỹ nữ nổi tiếng, với cách chuyển hóa tâm linh đột biến chứng minh cho sức mạnh vô địch của chân lý và thiện căn trong cuộc chiến nội tâm, đối chọi với những phẩm chất thấp hèn của con người. Giống như trong Tân Ước có Mary Magdalena, hay trong thời kỳ sơ khai của đạo Sufis có cô Rabia. Trong thời Đức Phật Thích Ca có Ambapali và Shirima. Hiểu biết được đời sống của họ giúp chúng ta xóa bớt những phần nào thành kiến nặng nề hay giả định sai lầm và nhắc nhở rằng tiềm căn trí tuệ và thánh thiện thường ẩn kín, không bao giờ bị phá hủy bởi một nếp sống có vẻ bên ngoài phóng đãng trụy lạc. Cuộc đời của Ambapali khác thường ngay từ lúc bé. Ngày nọ, người làm vườn của một vị vua Lakchawi ở Waisali thấy một em bé sơ sinh bị bỏ rơi dưới gốc cây xoài nên đặt tên của bé là Ambapali. Càng lớn, cô càng xinh đẹp mỹ miều và quyến rũ nên nhiều vương tông công tử Likchavi muốn cầu hôn, dẫn đến việc tranh chấp vì ai cũng muốn cô thuộc về riêng mình. Không thể giải quyết bằng cách tranh giành, họ thảo luận và sau cùng đồng ý với nhau rằng Ambapali sẽ không thuộc quyền sở hữu của riêng ai mà của chung tất cả. Do sự áp đặt đó và nghiệp lực riêng của mình, cô bắt buộc trở thành kỹ nữ, trong ý nghĩa nguyên thủy của ngôn từ, là người đàn bà để khách quý tộc mua vui trong cung điện, một vị trí không mấy giống với gái điếm bình thường. Lành thai, với phẩm cách tốt đẹp, cô đã mang ảnh hưởng yên bình và thanh cao đến các vị vương tử Likchawi. Cô còn có hạnh bố thí rộng rãi trong các hoạt động từ thiện. Vì vậy, cô trở thành một nữ hoàng, không ngôi trong giới quý tộc, nước Cộng hòa Likchawi. Danh tiếng Ambapali vang xa tận đến tai vua Bimbisara, xứ Magadha. Ngài cũng muốn kinh đô của mình được vẻ vang bởi một sự ảnh hưởng tương tự. Điều ấy về sau, vua tìm được một kỹ nữ trẻ tên là Salawati, mẹ của ngự y Jiwaka. Tuy nhiên, trước tiên, vua Bimbisara đích thân đến gặp Ambapali. Cũng như bất cứ ai khác, nhà vua bị chinh phục bởi sắc đẹp của cô và niềm vui thú cô dâng hiến. Kết quả là cô có một con trai với vua. Trong cuộc hành trình hoàng pháp cuối cùng, Đức Phật dừng lại ở Vesali và ngụ tại vườn xoài của Ambapali. Cô đến đảnh lễ Đức Thế Tôn và được Ngài ban cho cô một bài pháp dài. Cuối bài pháp, cô cung kính Đức Phật và chư Tăng ngày mai đến nhà để được cúng dường trai tăng. Được Ngài chấp thuận, Ambapali vội vàng lên xe về nhà. Các vương tử Likchawa cũng đang ngồi trên xe, lộng lẫy, đuổi kịp xe cô hỏi lý do khiến cô hối hả như vậy. Cô cho biết Đức Phật và Chư Tăng đã nhận lời mời đến nhà cô để thọ trai vào trưa mai nên phải gấp về sắp xếp mọi việc cho chu đáo. Các vương tôn công tử năn nỉ xin cô nhường cho đặt ăn đó. Bù lại, họ sẽ trả cho cô 100.000 đồng tiền vàng. Ambapali từ chối, nói rằng sẽ không bán buổi cúng dường này, dù được trả bằng kinh thành quê Sali và các kho báu của thành. Nghe vậy, các vị này liền đến viếng Đức Thế Tôn và thỉnh Ngài ngày mai đến thọ trai ở nhà họ. Tuy nhiên, Đức Thế Tôn từ chối vì đã nhận lời mời của Ambapali. Nhóm vương tử tỏ thái độ bất bình và lớn tiếng. Mình đã bị con nhỏ qua mặt rồi. Mình đã bị con nhỏ xoài lừa rồi. Ngày hôm sau khi cúng dường trai tăng và được nghe Đức Phật thuyết pháp, Ambapali hoan hỷ, phát tín tâm, trong sạch, dâng cúng lên giáo đoàn công viên tuyệt đẹp của cô, vườn xoài, nơi Đức Bổn Sư đã vài lần thuyết pháp trước đó. Người con trai của Ambapali và vua Bimbisara về sau xuất gia tỳ khưu với pháp hiệu Vimala Kondana và chứng đạt thánh quả A-la-hán sau này. Khi được nghe một bài pháp của người con, Ambapali phát tâm xuất gia và xin gia nhập ni chúng. Ambapali lấy hình tướng của chính thân mình, làm đề mục hành thiền để quán chiếu về vô thường và khổ. Từ công phu đó, Ambapali chứng đắc A-la-hán. Khi tuổi đã cao, ni sư so sánh sắc đẹp thở thanh xuân với vẻ tàn tạ lúc tuổi già của mình qua các câu kệ trong trưởng lão ni kệ.
Xưa tóc mềm tơ cuộn, đen như sắt con ong, nay biến đổi vì già, bạc cứng như rơm khô, đúng như lời giảng dạy của bậc nói sự thật. Xưa dầu kết hoa tươi, thơm như bình hương quý, nay biến đổi vì già, hôi như mùi lông chó, đúng như lời giảng dạy của bậc nói sự thật. Xưa tóc dày trăm sáng như lâm viên khéo trồng, nay biến đổi vì già, tóc lơ thơ trưa rụng, đúng như lời giảng dạy của bậc nói sự thật. Xưa chân mài tuyệt đẹp công phúc như nét vẽ, nay biến đổi vì già, da nhăn nhúm, đè sụp, đúng như lời giảng dạy của bậc nói sự thật. Xưa mắt xanh và dài, sáng đẹp như châu báu, nay biến đổi vì già, mắt đẹp đã mờ phai, đúng như lời giảng dạy của bậc nói sự thật. Xưa răng đều trắng đẹp, màu sáng như búp hoa, nay biến đổi vì già, gãy rụng và vàng ố, đúng như lời giảng dạy của bậc nói sự thật. Xưa ngọt ngào giọng nói như chim hót trong rừng, nay biến đổi vì già, tiếng khàn bể đứt đoạn, đúng như lời giảng dạy của bậc nói sự thật. Xưa đôi gò ngực đẹp, căng cao và tròn đầy, nay chảy xệ lòng thòng như túi rỗng cạn nước, đúng như lời giảng dạy của bậc nói sự thật. Xưa thân hình tuyệt đẹp như khuôn vàng đánh bóng, nay biến đổi vì già, chằng chịt bao vết nhăn, đúng như lời giảng dạy của bậc nói sự thật. Xưa đôi chân xinh xắn như dồn len mịn màng, nay biến đổi vì già, nứt nẻ đầy vết nhăn, đúng như lời giảng dạy của bậc nói sự thật. Thân là vậy hư hoại, tàn chứa bao khổ đau, như ngôi nhà cũ kỹ, lớp vôi tô rơi rụng, đúng như lời giảng dạy của bậc nói sự thật. Quán chiếu và suy nghiệm về điều này và hành trì miên mật đem đến cho Amabali một tuệ giác thâm sâu về bản chất thực sự của thế gian. Với Túc Mạng Minh, ni sư nhớ lại nhiều kiếp quá khứ thấy được những lang thang vô định trong cuộc hành trình vòng luân hồi bất tận. Có khi là một gái điếm, có khi là một nữ tu. Mặc dù lắm lúc sa đọa chìm đắm trong dục lạc, Amabali vẫn luôn thành tựu được hạnh bố thí, quý hiếm. Công đức này trổ quả tốt đẹp cho nhiều kiếp tái sanh. Amabali thường được gọi hưởng phước quả từ sắc đẹp kiều diễm, nhưng kiếp nào sắc đẹp ngoại hình rồi cũng chống phai tàn hủy hoại, vỡ nát khi tuổi già và cái chết. Trong kiếp sau cùng này, mọi suy mê lầm lạc được hoàn toàn hủy diệt, Amabali cuối cùng chứng đạt được sắc đẹp nội tâm, không bao giờ tàn hoại sắc đẹp của sự giải thoát. Những dòng kệ sau đây chứa đựng các trải nghiệm của vị thánh ni về sự vượt thắng được danh vị người con gái thực sự của Đức Phật. Được muôn triệu chúng sanh đến tham dự, ta xuất gia vào pháp bậc toàn thắng. Tâm đạt đến trạng thái bất thối chuyển, là con gái thật sự của Thế Tôn. Ta làm chủ các năng lực tâm linh và làm chủ được nhĩ căn thanh tịnh, hỡi tôn sư, bậc thầy của trí tuệ, thấu triệt trọn tâm thức mọi chúng sanh. Ta thấy được bao kiếp trong quá khứ, bởi thiên nhãn đã vẹn, không thanh tịnh, mọi ô nhiễm đã hoàn toàn hủy diệt nên từ đây không còn phải tái sanh.